Phe ly khai nói Ukraine thiếu đạn dược nhưng vẫn có khả năng tiếp tục chiến đấu. Ông Zelensky cảnh báo về nỗ lực trả thù dữ dội của Nga. Mỹ gửi lô đầu tiên gồm hơn 60 sát thủ diệt tăng Bradley tới Ukraine. Ông Biden nói Mỹ sẽ không cấp tiêm kích F-16 cho Ukraine. Đáng chú ý, chính trị gia Nga kêu gọi tấn công hạt nhân vào Mỹ. Nga cảnh báo phát ngôn của ông Johnson làm leo thang căng thẳng ở châu Âu. Ở diễn biến khác, Iran cảnh báo mọi hành động quân sự đối đầu của Mỹ đều sẽ châm ngòi xung đột. Nga kêu gọi Nhật Bản kiềm chế hành động ảnh hưởng xấu đến quan hệ song phương. NATO lo ngại về các vụ thử tên lửa liều lĩnh của Triều Tiên. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những diễn biến mới nhất liên quan đến xung đột ở Đông Âu cùng nhiều tin tức đáng chú ý khác sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. TASS đưa tin hôm 31 tháng 1, lãnh đạo Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng DPR Denis Pushilin đã nhận định quân đội Ukraine đang thiếu đạn dược nhưng vẫn có khả năng tiếp tục tác chiến. Theo ông Pushilin, quân đội Ukraine cũng đang gặp vấn đề với các phương tiện chiến đấu. Các lực lượng Nga đã phá hủy khá nhiều khí tài của Ukraine ở các khu vực khác nhau, quan chức DPR nói trong cuộc phỏng vấn với kênh truyền hình Nga Russia 1 hôm 30 tháng 1. Ông Pushilin cũng lưu ý rằng Ukraine đang gặp khó khăn trong việc sửa chữa các phương tiện chiến đấu. TASS cũng nhắc lại bình luận của chuyên gia chính trị quân sự Yan Gagin vào ngày 21 tháng 1 rằng lực lượng Ukraine ở Bakhmut chắc chắn sẽ bị đánh bại do thiếu đạn dược nghiêm trọng. Theo Reuters, hôm 30 tháng 1, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã cảnh báo về một cuộc tấn công tiềm tàng của Nga khi họp báo chung với Thủ tướng Đan Mạch Mette Frederiksen ở thành phố Odessa, miền nam Ukraine. Thông điệp trên được nhà lãnh đạo đưa ra giữa bối cảnh lực lượng Nga tuyên bố giành được hàng loạt thắng lợi ở mặt trận phía đông Ukraine. Phát biểu trước báo giới, ông Zelensky lưu ý, tôi nghĩ rằng Nga thực sự muốn trả thù một cách dữ dội và đã bắt đầu thực hiện điều đó. Nỗ lực này không thể mang lại điều gì tích cực cho chính nước Nga. Vì Tổng thống nhấn mạnh, tôi nghĩ rằng Ukraine sẽ từng bước ngăn chặn và tiêu diệt lực lượng Nga, đồng thời chuẩn bị cho cuộc phản công lớn của chúng tôi. Ông Zelensky cho biết thêm, Nga không ngừng tiến hành các cuộc tấn công vào tiền tuyến ở miền đông Ukraine và triển khai thêm lính đánh thuê Wagner. Mỗi ngày, Nga đưa thêm quân chính quy vào mặt trận hoặc chúng tôi thấy lượng lính đánh thuê đang tăng lên, nhà lãnh đạo nói thêm. Trong video phát biểu hàng ngày sau đó, Tổng thống Ukraine cũng đã nhấn mạnh lực lượng cực đoan của Nga phải thua ở mọi nơi trên đất Ukraine. Lực lượng cực đoan Nga phải thua ở mọi nơi và về mọi mặt, theo cách không còn tàn tích nào trên đất nước Ukraine, để chúng tôi có thể khôi phục mọi thứ, từ đó chứng minh rằng tự do là điều mạnh mẽ hơn bất cứ thứ gì, nhà lãnh đạo quả quyết. Trước đó, trong cuộc gặp tại Mykolaiv, Tổng thống Zelensky đã cảm ơn Thủ tướng Mette Frederiksen vì những hỗ trợ của Đan Mạch. Hồi đầu tháng 1, Đan Mạch đã tặng 19 hệ thống pháo lựu Caesar do Pháp sản xuất cho Ukraine. TASS đưa tin hôm 31 tháng 1, Bộ Tư lệnh Vận tải của quân đội Mỹ cho biết chính quyền đã gửi lô đầu tiên gồm hơn 60 xe chiến đấu bộ binh Bradley tới Ukraine. Bộ Tư lệnh Vận tải Mỹ đang chuyển chuyến hàng đầu tiên chở xe chiến đấu Bradley tới Ukraine như một phần của thỏa thuận viện trợ quân sự trị giá 2,85 tỷ đô la Mỹ được công bố vào đầu năm nay. Lô hàng chứa hơn 60 chiếc Bradley đã rời bờ biển Bắc Charleston, Nam Carolina hồi tuần trước, báo cáo cho biết. Washington lần đầu tiên tuyên bố chuyển giao xe chiến đấu Bradley cho Ukraine vào ngày 6 tháng 1. 50 phương tiện trong số này là một phần của gói viện trợ trị giá 2,85 tỷ đô la Mỹ. Vào ngày 19 tháng 1, các quan chức Hoa Kỳ đã công bố một đợt viện trợ quân sự khác trị giá 2,5 tỷ đô la Mỹ cho Kiev, bao gồm 59 xe chiến đấu Bradley khác. Theo Bộ Quốc phòng Mỹ, nước này đã phân bổ khoản viện trợ quân sự trị giá hơn 27,1 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine kể từ khi Nga bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt. Hôm 30 tháng 1, Tổng thống Mỹ Joe Biden khẳng định trước báo giới rằng Washington sẽ không cấp tiêm kích F-16 cho Ukraine, theo Reuters đưa tin. Thông điệp trên được ông chủ Nhà Trắng đưa ra giữa bối cảnh. Tuần trước, Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine cho biết ông sẽ tiếp tục hối thúc phương Tây viện trợ các máy bay chiến đấu thế hệ thứ tư như F-16 của Mỹ sau khi Kiev được các đối tác hỗ trợ xe tăng chiến đấu. Theo Reuters, hôm 30 tháng 1, ông Biden cũng cho biết sẽ đến thăm Ba Lan nhưng không tiết lộ thời gian cụ thể. Đã có nhiều báo cáo cho thấy Tổng thống Mỹ đang cân nhắc công du châu Âu trùng với thời điểm tròn một năm xung đột ở Ukraine nổ ra.
New West đưa tin hôm 30 tháng 1, trong một cuộc thảo luận trên kênh truyền hình nhà nước Nga Russia 1, ông Andrei Guryliov, một thành viên của Hạ viện Nga và là cựu chỉ huy quân sự của nước này, đã kêu gọi tấn công Mỹ bằng vũ khí hạt nhân. Ông Guryliov quả quyết, người Mỹ sẽ không thể tỉnh táo cho đến khi hứng chịu một quả bom hạt nhân. Vị chính trị gia cũng nói rằng việc Nga dùng vũ khí hạt nhân là con đường duy nhất để đảm bảo hòa bình lâu dài. Bất chấp một số ý kiến bất đồng trong cuộc tranh luận, ám chỉ Mỹ, ông Guryliov nói, không có cách nào khác để nói chuyện với những kẻ ngu ngốc này. Vị chính trị gia tiếp tục nói rằng, bằng cách dùng vũ khí hủy diệt, Nga sẽ chiến thắng 100% ở mọi nơi, không chỉ riêng Ukraine. Ông Guryliov tiếp tục khẳng định Nga là quốc gia mang lại hòa bình cho thế giới. Nga đã, đang và sẽ là một quốc gia vĩ đại, có khả năng mang lại hòa bình, ông nhấn mạnh. Được biết, đây không phải là lần đầu tiên ông Guryliov nêu thông điệp kêu gọi tấn công bằng vũ khí hủy diệt. Trong một lần xuất hiện trên Russia 1 vào tháng 9 năm 2022, ông Guryliov nói rằng quân đội Nga có thể biến Vương quốc Anh thành sa mạc sao hỏa bằng một cuộc tấn công hạt nhân. Liên quan đến việc cựu Thủ tướng Anh Boris Johnson tiết lộ từng bị Tổng thống Nga Vladimir Putin đe dọa tấn công tên lửa, Đại sứ quán Nga tại Anh đã nói rằng phát ngôn của ông Johnson đặt ra câu hỏi về sự tỉnh táo của chính trị gia Anh cùng với cảnh báo nguy cơ căng thẳng leo thang ở châu Âu. Phía Moscow nêu thông điệp, phát ngôn của ông Johnson đặt ra câu hỏi về trách nhiệm, năng lực và sự tỉnh táo của ông ấy với tư cách là một người đối thoại. Trong cuộc điện đàm với Tổng thống Putin vào ngày 2 tháng 2, 2022, ông Johnson đã tưởng tượng ra việc nghe thấy lời đe dọa về một cuộc tấn công tên lửa nào đó gần như nhắm vào cá nhân ông ấy. Chúng tôi muốn trấn an cựu Thủ tướng Anh rằng ông ấy không gặp nguy hiểm gì cả. Đại sứ quán Nga cho rằng ông Johnson không chỉ cố tình vi phạm tính bảo mật của các cuộc hội đàm giữa hai nhà lãnh đạo, mà còn tìm cách bóp méo nội dung trao đổi. Điều này đem lại tác dụng ngược. Theo phía Moscow, phát ngôn của ông Johnson cũng như những tuyên bố của Chủ tịch Ủy ban Quốc phòng Hạ viện Anh Tobias Ellwood chỉ khiến căng thẳng chính trị quân sự trên lục địa già leo thang hơn. Đồng thời điều đó làm sâu sắc thêm cuộc đối đầu Đông Tây mà London đang bị kéo đi ngày một xa hơn. Đại sứ quán Nga nhấn mạnh, người dân Anh sẽ tự hỏi liệu những người cầm quyền của đất nước có hiểu được trách nhiệm của mình trước những hành động thiếu suy nghĩ đó hay không, và liệu giới lãnh đạo có cân nhắc hậu quả hay không. Được biết, hôm 29 tháng 1, truyền thông Anh đăng tải chia sẻ của ông Johnson từ bộ phim tài liệu Putin và phương Tây. Trong đó, cựu Thủ tướng tuyên bố rằng, trong cuộc điện đàm rất dài và bất thường nhất vào tháng 2 2022, Tổng thống Nga được cho là đã tìm cách đe dọa ông Johnson để đáp lại lời cảnh báo của lãnh đạo Anh về chiến dịch quân sự ở Ukraine. Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov gọi tuyên bố của ông Johnson là dối trá. Hôm 30 tháng 1, ông Tobias Ellwood đã kêu gọi chính phủ Anh chuẩn bị sẵn sàng cho một cuộc đối đầu trực tiếp giữa Anh và Nga, đồng thời kêu gọi London tăng chi tiêu quốc phòng. Ở diễn biến khác, theo Reuters, sau cuộc gặp với Tổng thống Pháp Emmanuel Macron, Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte cho biết hai nhà lãnh đạo đã nhất trí về cách EU có thể đối phó với những hậu quả khó lường từ đạo luật giảm lạm phát của Mỹ. Ông Macron đã kêu gọi khối 27 thành viên đưa ra phản ứng thống nhất trước tháng 2 hoặc tháng 3. Ông Rutte nói, trong những tuần tới, chúng tôi sẽ xem xét những nguồn quỹ sẵn có, đồng thời đảm bảo thống nhất những việc cần làm, giống như Tổng thống Pháp đã nói. Mục tiêu là EU được đối xử giống như Mexico và Canada, giải quyết những hậu quả ngoài ý muốn từ chính sách của Hoa Kỳ. Chúng tôi đang thảo luận với Mỹ để đảm bảo củng cố công nghệ xanh, nền kinh tế xanh và đổi mới. Được biết, đạo luật giảm lạm phát trị giá 430 tỷ đô la Mỹ cung cấp các khoản giảm thuế hào phóng cho sản phẩm nội địa Mỹ trong ngành năng lượng. EU đang lo ngại kế hoạch này có thể thu hút các doanh nghiệp EU và gây bất lợi cho các công ty châu Âu, từ các nhà sản xuất ô tô đến các nhà sản xuất công nghệ xanh. Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, sau các cuộc tấn công bằng máy bay không người lái hôm 28 tháng 1 nhắm vào nhà máy quốc phòng ở thành phố miền trung Isfahan, các quan chức Iran đã nói với Newsweek rằng nếu Mỹ thay đổi bất kỳ hành động quân sự nào chống lại Tehran, điều đó sẽ dẫn đến xung đột toàn diện, kéo theo sự chia rẽ trên toàn khu vực. Quân đội Mỹ đã phủ nhận bất kỳ vai trò nào trong cuộc tấn công nói trên. Theo Wall Street Journal và The New York Times, trích lời các quan chức Hoa Kỳ giấu tên cho biết Israel là bên đứng sau vụ việc. Dù vậy, các quan chức Iran cảnh báo mọi hành động quân sự từ Mỹ sẽ khiến căng thẳng giữa hai nước leo thang. Phái đoàn thường trực của Iran tại Liên Hợp Quốc nói với Newsweek, theo quan điểm của Iran, việc sử dụng giải pháp quân sự ở bất kỳ cấp độ nào đều đồng nghĩa với việc Mỹ tham chiến. Dù đánh giá khả năng xảy ra tình huống trên đã giảm, nhưng phái đoàn Iran vẫn nêu thông điệp cứng rắn. Nếu Mỹ tính toán sai lầm và khơi mào xung đột, thì hậu quả mà khu vực và thế giới hứng chịu sẽ tùy thuộc vào Washington. Tehran khẳng định không còn nghi ngờ gì nữa, trong trường hợp đó, Iran sẽ quyết tâm bảo vệ an ninh và lợi ích của mình. Cũng liên quan tình hình Trung Đông, trong chuyến thăm Jerusalem hôm 30 tháng 1, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã kêu gọi Israel và Palestine giảm bớt căng thẳng, tại xúc tiến nỗ lực xây dựng hòa bình đã bị trì trệ. Theo ông, con đường duy nhất là hai quốc gia sát cánh bên nhau.
Trong bối cảnh bạo lực đẫm máu xảy ra trong nhiều năm, ông Blinken đã chỉ trích vụ tấn công bằng súng của người Palestine bên ngoài một giáo đường Do Thái, khiến Israel đề cao cảnh giác và cảnh báo hành động trả đũa. Trước đó một ngày, Israel đã tiến hành một cuộc đột kích bất thường vào trại tị nạn Jenin ở bờ Tây, khiến 10 cư dân thiệt mạng. Các quan chức y tế cho biết, ít nhất 35 người Palestine, bao gồm cả các chiến binh và dân thường, đã thiệt mạng trong các vụ bạo lực gia tăng kể từ ngày 1 tháng 1. Được biết, vòng đàm phán cuối cùng do Hoa Kỳ hỗ trợ về việc xúc tiến giải pháp hai nhà nước giữa Palestine và Israel đã bị đình trệ vào năm 2014. Chính phủ theo đường lối cứng rắn của tân thủ tướng Israel Netanyahu phản đối tư cách độc lập của nhà nước Palestine và quyền kiểm soát các vùng lãnh thổ của người Palestine. Sau khi gặp ông Netanyahu ở Jerusalem, ông Blinken đã nhắc lại Washington tin rằng giải pháp hai nhà nước là cách duy nhất để giải quyết xung đột của nước này và Palestine. Liên quan đến quan hệ Nga-Nhật, theo TASS, hôm 30 tháng 1, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Andrei Rudenko đã gặp Đại sứ Nhật Bản Toyohisa Kozuki để thảo luận về các nút thắt trong quan hệ song phương. Ông đã kêu gọi Tokyo có lập trường thực dụng và kiềm chế các bước chống Nga nhằm ngăn quan hệ song phương ngày một xấu đi. Phía Nga cho biết, nước này đã để mắt đến việc Tokyo có một loạt bước đi không thân thiện gần đây, bao gồm việc Nhật Bản công bố gói trừng phạt mới chống lại Nga do chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Được biết, gói trừng phạt mới được chính phủ Nhật công bố vào ngày 27 tháng 1, bao gồm lệnh cấm xuất khẩu sang Nga vật liệu phóng xạ, vaccine và các mặt hàng y tế cũng như robot. Theo đài NHK, Tokyo mới đây cho biết 4 tàu hải cảnh Trung Quốc lại tiến vào lãnh hải của Nhật Bản xung quanh quần đảo tranh chấp Senkaku, Điếu Ngư. Lực lượng tuần duyên Nhật Bản cho biết 4 tàu chính phủ Trung Quốc đã đi vào lãnh hải Nhật Bản xung quanh 2 hòn đảo thuộc nhóm đảo Senkaku vào sáng sớm thứ Hai ngày 30 tháng 1. Tokyo hiện kiểm soát quần đảo này, nhưng Trung Quốc cũng tuyên bố chủ quyền và gọi là Điếu Ngư. Theo NHK, các tàu Trung Quốc đã di chuyển cách vài cây số so với tàu cá và tàu khảo sát của Nhật Bản. Lực lượng tuần duyên Nhật Bản nói rằng đã triển khai các tàu tuần tra để đảm bảo an toàn cho ngư dân Nhật Bản, đồng thời cảnh báo tàu Trung Quốc rời khỏi khu vực lãnh hải ngay lập tức. Sự việc đánh dấu lần thứ 2 trong năm nay, các tàu chính phủ Trung Quốc được phát hiện ở gần nhóm đảo tranh chấp trên biển Hoa Đông. Vụ việc đầu tiên diễn ra ngày 10 tháng 1. Phía Trung Quốc khẳng định các hoạt động của họ xung quanh nhóm đảo này là thường kỳ và hợp pháp. Cũng liên quan đến Trung Quốc, với sự phát triển của ngành công nghiệp sản xuất máy bay, từ năm 2018, Không quân Trung Quốc đã bắt đầu ngừng sử dụng J-7, máy bay chiến đấu thế hệ thứ hai. Theo kế hoạch, mẫu máy bay này có thể ngừng hoạt động hoàn toàn trong năm nay. Hãng tin Global Times hôm 29 tháng 1 cho hay. Được biết, trong những năm gần đây, lực lượng không quân của Quân đội Nhân dân Trung Quốc BOA được chuyển giao rất nhiều thiết bị mới. Nhiều loại máy bay chiến đấu hiện đại sản xuất trong nước cũng được đưa vào sử dụng, giúp cải thiện đáng kể trình độ phi công và hoạt động của lực lượng không quân. Các chuyên gia cho biết, Trung Quốc đã chế tạo các máy bay chiến đấu thế hệ 4 năm như J-10C và J-16, cũng như máy bay chiến đấu thế hệ thứ 5 J-20. Với số lượng lớn, những sản phẩm này sẽ được sử dụng để thay thế các máy bay chiến đấu cũ như J-7. Theo Global Times, J-7 là máy bay chiến đấu siêu thanh đầu tiên do Trung Quốc phát triển và từng có doanh thu rất tốt trên thị trường quốc tế. Đây cũng là loại máy bay chiến đấu có đóng góp đáng kể vào khả năng phòng không của Trung Quốc với nhiều biến thể. Trong số này có máy bay huấn luyện JL-9 được phát triển dựa trên J-7. Trong thời gian tới, những chiếc J-7 không được dùng để chiến đấu, nhưng chúng có thể phục vụ cho công tác huấn luyện và thử nghiệm. Bên cạnh đó, khí tài này có khả năng được cải tiến để trở thành máy bay không người lái, đóng vai trò mới trong chiến tranh hiện đại. Được biết, vào cuối tháng 12 năm ngoái, các nhà sản xuất máy bay quân sự lớn của Trung Quốc tuyên bố đã hoàn thành kế hoạch sản xuất theo lịch trình hàng năm. Giới quan sát cho rằng đây chính là nền tảng vững chắc cho lực lượng không quân Trung Quốc trong năm 2023. Chuyển sang các tin tức khác. Theo Reuters, trong cuộc gặp với Ngoại trưởng Hàn Quốc Park Jin ngày 29 tháng 1, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg đã bày tỏ lo ngại về các vụ thử tên lửa và chương trình vũ khí hạt nhân của Triều Tiên, trong bối cảnh xung đột ở Ukraine cũng gây ra những tác động lớn đối với khu vực châu Á. Cụ thể, ông Stoltenberg nói rằng NATO lo ngại về các vụ thử tên lửa liều lĩnh và chương trình hạt nhân của Triều Tiên, cũng như những tác động mà xung đột ở Ukraine gây ra đối với khu vực châu Á. Chúng tôi tin rằng Triều Tiên đang hỗ trợ quân sự cho các lực lượng Nga, và điều này chỉ khiến cho mối quan hệ giữa các thành viên của khối quân sự thêm sâu sắc. Ông Stoltenberg nói khi bắt đầu cuộc họp. Trong khi đó, Bình Nhưỡng cho rằng sự can thiệp của NATO ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương cũng sẽ ảnh hưởng đến cuộc xung đột đang diễn ra ở châu Âu. Cả Triều Tiên và Nga đều bác bỏ cáo buộc của Mỹ cho rằng Bình Nhưỡng đang cung cấp vũ khí cho cuộc chiến ở Ukraine.
Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg hôm 29 tháng 1 đã bắt đầu chuyến công tác đến Hàn Quốc và Nhật Bản nhằm tăng cường quan hệ với các đồng minh của Mỹ. Dữ liệu do các quan chức Trung Quốc công bố tại một cuộc họp báo vào hôm 30 tháng 1 cho thấy, hoạt động du lịch trong nước cũng như các lượt di chuyển ra vào Trung Quốc trong kỳ nghỉ lễ đã tăng mạnh. Sau khi Bắc Kinh đột ngột dỡ bỏ chính sách Zero Covid hồi đầu tháng 12, đã có hàng triệu lượt du khách di chuyển bằng máy bay, tàu hỏa, xe buýt hay lưu thông qua các đường cao tốc. Một quan chức của Bộ Giao thông Vận tải cho biết, từ ngày 7 đến ngày 29 tháng 1, lượt khách du lịch của Trung Quốc trong lễ hội mùa xuân đạt 892 triệu, giảm 46,9% so với năm 2019, nhưng tăng 56% so với năm 2022. Một quan chức của Cơ quan Quản lý xuất nhập cảnh Trung Quốc cho biết, tính đến ngày 27 tháng 1, số lượng các chuyến đi và đến Trung Quốc đã tăng 123,2% trong cùng kỳ nghỉ lễ hội mùa xuân kéo dài 7 ngày. So với năm ngoái, số lượng các chuyến đi khỏi Trung Quốc tăng 117,8%. Một quan chức khác nói rằng tình hình dịch COVID-19 ở Trung Quốc đang ở mức độ thấp. Số lượt thăm khám tại các phòng khám virus corona trong dịp Tết Nguyên đán đã giảm khoảng 40% so với trước kỳ nghỉ lễ. Theo Reuters, các cuộc đụng độ dữ dội giữa những người biểu tình chống chính phủ và cảnh sát ở Peru chắc chắn sẽ kéo dài sang tháng tới. Trước tình cảnh đó, các chủ doanh nghiệp Lima tỏ ra lo lắng vì vật lộn để duy trì hoạt động của cửa hàng. Chủ cửa hàng quần áo Estefany Arugre chia sẻ, cô đang lo doanh số bán hàng không chỉ giảm mạnh ở thủ đô mà còn cả trên toàn quốc. Cô có thể vận chuyển hàng hóa đi nơi khác. Tuy nhiên, không ai muốn mua hàng với số lượng lớn giữa bối cảnh tiềm ẩn nhiều rủi ro. Các cuộc biểu tình ban đầu chỉ giới hạn ở vùng nông thôn, miền núi phía nam của Peru, sau đó đã lan rộng và bùng phát ở thủ đô Lima trong vài tuần qua. Một số người biểu tình đã dùng đá và các tấm khiên tạm bợ để đối đầu với cảnh sát. Lực lượng chức năng phải dùng hơi cay và đạn cao su. Kể từ đầu tháng 12 đến nay, đã có 58 người biểu tình thiệt mạng trên toàn quốc. Tân Tổng thống Dina Boluarte nói rằng, các cuộc biểu tình đẫm máu trong nhiều tuần qua đã gây thiệt hại nghiêm trọng cho cơ sở hạ tầng của đất nước. Tuần trước, Bộ trưởng Kinh tế nước này nói rằng, trong khi các cuộc biểu tình ảnh hưởng đến một số ngành công nghiệp, đặc biệt là du lịch, nền kinh tế của Peru vẫn có thể tăng trưởng trong năm nay. Kỹ sư người Palestine Ayed Abu Ramadan đã áp dụng mô hình canh tác vườn thẳng đứng để tăng sản xuất trái cây có muối và dâu tây ở dải Gaza, giữa bối cảnh dân cư ngày một đông đúc khiến cho đất nông nghiệp bị thu hẹp, theo Reuters ghi nhận. Các cây giống dâu tây được xếp thành lớp trong các chậu màu trắng lấp đầy nhà kính rộng 100 m2 của ông Ayed Abu Ramadan ở Bayhanau thuộc dải Gaza. Các phương pháp thăm canh và trồng cây thẳng đứng được áp dụng để mang lại nhiều sản lượng hơn, đồng thời phù hợp với tốc độ phát triển đô thị. Ông Abu Ramadan chia sẻ, trồng cây trên 100 m2 đất theo phương pháp mới có thể tạo ra sản lượng tương đương với khi canh tác trên 1.000 m2 đất theo phương pháp truyền thống. Theo Reuters, việc chuyển sang canh tác theo mô hình thẳng đứng đã phản ánh tình hình đất đai ngày một eo hẹp ở dải Gaza. Gaza vốn là dải đất hẹp kẹp giữa Ai Cập và Israel. Nơi này đã đối mặt với cuộc khủng hoảng nhân khẩu học ngày càng nghiêm trọng trong nhiều năm. Dân số đã tăng gấp đôi trong vòng 30 năm lên 4,8 triệu người, trong khi đất đai cũng đã cạn kiệt. Cuộc tranh giành nguồn bất động sản khan hiếm ở Gaza rất khốc liệt, nhu cầu về nhà ở và đất canh tác ngày càng tăng. Phát ngôn viên của Cơ quan Quản lý Nông nghiệp ở Gaza, Adham al-Badawni, cho biết sự đổi mới của các phương pháp canh tác này và việc áp dụng các hệ thống hiện đại đang được nhiều nông dân tiên phong áp dụng ở dải Gaza. Điều này mang lại lợi ích to lớn và tăng năng suất và chất lượng. Ông nói thêm, với việc tận dụng một diện tích nhỏ hơn nhưng lại tạo ra năng suất cao hơn, mô hình thẳng đứng có thể trở thành một hình thức canh tác tiêu biểu cho Gaza. Theo Reuters, nghệ sĩ người Nigeria Malik Afegbua đang sử dụng trí thông minh nhân tạo để tái hiện cuộc sống mới mẻ cho những người già ở châu Phi. Anh đã tạo ra các bức ảnh và video vô cùng chân thực để thể hiện hình ảnh những người cao tuổi trên sàn thời trang. Afegbua chia sẻ, ý tưởng khám phá một thế giới khác dành cho người già đã đến khi mẹ anh lâm bệnh. Sử dụng ứng dụng trí tuệ nhân tạo, anh bắt đầu tạo nội dung thể hiện khía cạnh tươi sáng hơn của tuổi già. Theo Afegbua, đã có nhiều người già bị gạt bên lề xã hội, đặc biệt là trong thế giới thời trang, nên anh muốn hình dung họ sẽ trông như thế nào nếu trở thành người mẫu. Anh đã tạo ra một danh mục gồm các hình ảnh và video, có cả những người phụ nữ tóc trắng hay những người đàn ông có râu sải bước trên sàn diễn thời trang ảo, trong trang phục Afrocentric cùng các phụ kiện. Tôi muốn đưa những người già đến không gian không buồn bã hay gò bó.
Càng làm càng mê, tôi yêu thích những gì mình đã tạo ra, Afekbur nói với Reuters. Afekbur đã bắt đầu đăng một số tác phẩm của mình lên mạng xã hội và chúng được lan truyền chóng mặt. Afekbur không chủ đích trở thành một nghệ sĩ. Anh học khoa chuyên ngành kinh doanh ở trường đại học, nhưng đã bước vào ngành làm phim sau khi được người bạn tặng cho một chiếc máy ảnh vào năm 2011. Hươu đỏ có tiếng kêu rất đặc trưng và được các thợ săn ở Đức suốt hàng trăm năm đã bắt chước tiếng kêu này để dụ hươu đỏ ra vị trí thuận lợi. Tại thành phố Doman vào tháng 1 này, những âm thanh nhại tiếng hươu lại thi nhau vang lên. Không những không phải vì mục đích săn bắn, thay vào đó thành phố tổ chức cuộc thi xem ai có thể mô phỏng tiếng hươu giống nhất với âm thanh của loài vật này. Cuộc thi năm nay có 8 thí sinh, tranh tài ở 3 hạng mục, từ mô phỏng âm thanh của hươu con tới hươu trưởng thành. Đây là truyền thống kéo dài suốt hàng thế kỷ và các thí sinh cũng như ban giám khảo đều vô cùng nghiêm túc. Trong săn bắn, việc mô phỏng âm thanh để gọi các con vật có thể giúp xác định các mục tiêu dễ dàng hơn. Tuy nhiên, nó cũng là một khoảnh khắc kỳ diệu. Thí sinh tên Zavos cho biết, ở trong rừng, khi bạn nghe thấy tiếng hươu đáp lại mình, âm thanh vang vọng khắp rừng. Điều đó khiến cho tim bạn đập nhanh hơn. Tôi nghĩ đó là một khoảnh khắc rất khó tả. Vừa qua Doman, thí sinh Fabian Menzel, 43 tuổi, đã giành chiến thắng và dự định sẽ tiếp tục tranh tài ở giải vô địch châu Âu. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.